Chào các bạn, trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo một bàn cờ caro như thế này bằng Interactive Component trong Figma. Nếu mà bạn nào chơi tic-tac-toe theo kiểu Mỹ thì có thể tạo bàn cờ 3x3 như thế này, còn cờ caro kiểu Việt Nam thì tạo bao nhiêu ô thì thích ha, miễn sao đủ để mình chơi thôi. Mình sẽ bắt đầu bằng cách là chọn công cụ Rectangle ha, mình tạo một cái hình vuông 48x48 pixel. Mình sẽ bấm Shift 2 để zoom in, đổi cái corner radius một tí xíu cho nó đẹp ha. Duplicate cái hình này lên. Rồi cái hình đầu tiên thì mình cho nó màu trắng đi. Cái hình thứ hai xám nhạt. Tiếp theo mình lại duplicate cái này lên và tạo một cái hình vuông chứa chữ X ở bên trong. Dùng pen tool vẽ một cái nét xéo. Nhớ giữ shift để cho nó đúng 45 độ ha. Enter để kết thúc cái nét đó. Rồi mình chỉnh cho cái stroke nó lên thành 8. Chọn cái nét đó xong rồi mình bấm Command D để duplicate nó lên. Xong rồi mình click chuột phải và chọn Flip Vertical. Vậy là mình đã được chữ X rồi ha. Mình sẽ để nó vào đây. Có vẻ hơi to một tí xíu, cho nên mình sẽ thu nhỏ nó lại. Rồi canh ở chính giữa cái hình vuông. Xong rồi mình sẽ bấm vào cái công cụ Union Selection này nè để nối hai cái nét xéo xéo đó lại thành một hình. Tiếp theo mình sẽ làm tiếp chữ O. Duplicate cái hình vuông ra ha. Chọn công cụ Ellipse. Mình vẽ một cái hình tròn ở giữa như thế này. Rồi bỏ fill cho nó một cái stroke. Rồi bây giờ mình sẽ tạo mấy cái hình vuông này thành component ha. Mình chọn cái đầu tiên, click phải, create component. Đặt tên cho nó là square đi. Cái thứ hai cũng click phải, create component. Đặt tên là select. Cái này cũng chọn tất cả xong rồi create component. X. Hay chọn tất cả xong rồi cũng click phải, create component. Thay cho nó thành O. Sau đó thì mình chọn tất cả những cái component này như thế này. Xong rồi mình bấm vào nút Combine as Variant. Thì nó sẽ trở thành nhiều cái variant khác nhau của một cái component ha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu tạo tương tác giữa những cái variant này với nhau qua cái tab Prototype. Từ cái square nè, mình sẽ dẫn qua cái thứ hai trong cái trạng thái là on click thì sẽ change to cái thứ hai. Animation là instant. Rồi nếu mà mình muốn bỏ chọn đi thì mình lại dẫn từ cái select về cái square, cũng là on click, change to cái square trở lại. Thì mình lại dẫn từ cái select này qua cái X bằng cách là key gamepad ha, bấm chữ X thì nó sẽ change to cái X instant luôn. Rồi bây giờ thì từ cái select này mình lại dẫn qua cái O, key gamepad, key là O thì nó sẽ change to cái variant là O, animation là instant. Rồi vậy là xong rồi đó. Mình sẽ zoom out ra, tạo một cái frame, quay lại design ha. Mình muốn tạo cái frame là 1920 x 1080. Xong rồi sau đó mình qua Access nè. Nó sẽ có cái component mà mình mới tạo lúc nãy ha. Mình kéo nó ra. Hơi khó thấy tại vì cái frame này đang màu trắng ha. Mình cho nó màu xám một xíu đi. Sau đó thì mình sẽ tạo thêm nhiều cái ô vuông bằng cách là cũng giữ Option hoặc là Alternate để kéo ra một cái nè. Xong rồi mình chọn lại cái đầu tiên luôn. Định cái khoảng cách giữa hai cái ô này là 4 pixel đi. Sau khi mà làm được hai cái rồi thì mình có thể bấm Shift A để tạo hai cái này thành auto layout ha. Thì sau khi mà nó là một cái auto layout rồi á thì các bạn có thể chọn một cái object ở trong cái auto layout đó như thế này. Giả sử mình chọn cái hình vuông ở bên phải đi, xong rồi mình bấm Command D, Command D, Command D thì nó sẽ nhân ra nhiều cái hình vuông ở trong cái auto layout đó rất là nhanh chóng. Sau đó thì mình chọn nguyên cái auto layout này và mình duplicate nó lên tiếp, giữ alternate hoặc là option ở trong máy mát ha. Thì nó sẽ ra hai cái auto layout. Thì mình sẽ chọn lại cái thứ nhất, xong rồi mình định cái khoảng cách nó là 4 luôn cho nó đẹp. Sau đó mình lại chọn cả hai cái này và mình bấm Shift A để tạo thành auto layout theo chiều dọc ha. Xong rồi mình lại chọn một cái object ở trong cái auto layout đó là một cái hàng ngang này. Mình lại bấm Command D, Command D, Command D để tạo một cái bàn cờ to ra. Trong cái trường hợp mà các bạn muốn tạo một cái bàn cờ tic-tac-toe theo kiểu Mỹ thì mấy bạn có thể chỉ tạo 3x3 thôi ha. Mình sẽ chọn frame 1 và bấm play. Thì các bạn sẽ có thể bắt đầu chơi X, O, X, O. Mình thấy nó cùng màu đen thì nó không có được đẹp lắm thì mình sẽ tạm thời tắt cái này lại ha. Mình sẽ chọn lại cái component, bấm Shift 2. Rồi chọn lại cái chữ X ha. Mình có thể chọn cái chữ X thành màu đỏ đi. Rồi cái chữ O mình có thể chọn cho nó thành màu xanh. Xong rồi mình quay về frame 1 mình play.
Thì nếu mà chơi tới đây mà mình muốn nghỉ thì mình có thể bấm restart đây. Thì theo cùng cái nguyên tắc đó, các bạn có thể thay đổi cái thiết kế của cái bàn cờ của các bạn cho nó vui. Mình hy vọng là video này hữu ích cho các bạn và cảm ơn các bạn đã xem.